Màu xanh ngút mắt của hàng cây, của cỏ lá khiến lòng người chậm lại, như gác bớt âu lo, chỉ còn động lại niềm thương nhớ dành cho ông Sáu Dân, người con của đất Vĩnh Long, người cả đời tận tụy vì dân. Cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt, tên thật là Phan Văn Hòa, sinh năm 1922, tại ấp Bình Phụng, xã Trung Hiệp, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long. Ông là thủ tướng thứ tư của nước Việt Nam từ năm 1991 đến năm 1997, giai đoạn đất nước chuyển mình mạnh mẽ trên con đường đổi mới. Khu tưởng niệm được xây dựng ngay trên quê hương ông theo đúng tâm nguyện lúc sinh thời. Xây khu tưởng niệm đừng cổng cao rào kính để bạn bè, con cháu, nhân dân đến chơi với ông. Cũng là nơi cây xanh bóng mát cho bà con nghỉ ngơi, nơi tri ân tiền nhân, tìm lại nguồn cội. Bởi với ông, tưởng niệm lớn nhất không nằm ở bia đá, mà ở trong lòng dân. Họ vẫn gọi ông với những cái tên thân thương: bác Sáu Dân, chú Sáu Dân, anh Sáu Dân.